Xin chào quý khách hàng, công ty cổ phần đầu tư và công nghệ Đức Tín xin giới thiệu máy hàn miệng túi có thổi khí DBF 1000. Máy có chức năng vừa thổi khí đầu phồng túi, vừa hàn miệng túi liên tục để đóng gói sản phẩm. Sau khi bật tất cả các nút lên, bạn cài đặt nhiệt độ hàn hợp lý và chỉnh băng trên tốc độ băng tải. Bạn đưa cái miệng túi vào đường hàn là máy sẽ hoàn thành. Quý khách hàng quan tâm máy hàn miệng túi có thổi khí DBF 1000, xin vui lòng liên hệ công ty cổ phần đầu tư và công nghệ Đức Tín, địa chỉ và số điện thoại trên website ạ. Xin cảm ơn.